con dao oan nghiệt, 2 gia đình tan nát, và hàng triệu bậc cha mẹ giật mình tự hỏi, chuyện gì đang xảy ra với con chúng ta vậy? Vụ việc đau lòng ở Thanh Hóa không phải là câu chuyện đầu tiên và sẽ không phải là cuối cùng nếu chúng ta không chịu nhìn thẳng vào sự thật. Sự thật đó không nằm ở kỷ luật nhà trường, không chỉ nằm ở sự vô tâm của gia đình, mà nằm ở một nơi ít ai ngờ tới nhất. Bên trong bộ não đang phát triển của chính con em chúng ta. Và trong video này, ở phần cuối, tôi sẽ chỉ ra 3 dấu hiệu vàng cảnh báo sớm hành vi bạo lực mà cha mẹ có thể nhận biết ngay tại nhà. Đừng bỏ lỡ. Kính thưa các bậc phụ huynh, để hiểu gốc rễ của vấn đề, chúng ta hãy cùng thực hiện một chuyến du hành vào bên trong bộ não tuổi teen. Đây là một thế giới kỳ diệu, nhưng cũng đầy công trường ngổn ngang. Hãy nhìn xem, đây là hạch hạnh nhân, được ví như chân ga của bộ não. Nó là trung tâm xử lý cảm xúc, sợ hãi, tức giận, hung hăng, bốc đồng. Ở tuổi dậy thì do sự thay đổi của hormone, chân ga này phát triển rất mạnh, cực kỳ nhạy cảm. Một cái nhìn, một lời nói khích bác cũng có thể khiến nó nhấn ga hết cỡ. Nhưng, phanh của chiếc xe này ở đâu? Nó nằm ở đây, vỏ não trước trán. Đây là vị thuyền trưởng của bộ não, chịu trách nhiệm cho việc suy nghĩ logic, phân tích đúng sai, kiềm chế cảm xúc và lường trước hậu quả. Chớ trêu thay, vị thuyền trưởng này lại là khu vực phát triển hoàn thiện sau cùng, có khi phải đến năm 25 tuổi. Các vị có hình dung được không ạ? Con chúng ta đang lái một chiếc siêu xe có động cơ F1, cảm xúc bùng nổ, nhưng hệ thống phanh chỉ là của một chiếc xe đạp, lý trí non nớt. Đó chính là công thức khoa học cho những hành vi bốc đồng, liều lĩnh và đôi khi là tàn nhẫn mà chúng ta không thể lý giải nổi. Đó là lý do vì sao một xích mích nhỏ trên mạng xã hội, một lời bình luận tưởng chừng vô hại, lại có thể biến thành một cuộc ẩu đả ngoài đời thực. Chân ga cảm xúc đã được nhấn lút cán, trong khi bộ phanh lý trí chưa kịp hoạt động. Nếu bộ não tuổi teen là một thùng thuốc súng dễ bắt lửa, thì mạng xã hội chính là những mồi lửa được châm ngòi liên tục. Tại sao vậy? Thứ nhất, nó bình thường hóa bạo lực. Khi con trẻ tiếp xúc với hàng ngàn video đánh nhau, thách thức, hành xử kiểu anh chị mỗi ngày, não bộ của chúng sẽ dần mất đi sự nhạy cảm. Bạo lực không còn là điều gì đó kinh khủng, mà trở thành một cách giải quyết vấn đề được chấp nhận. Thứ hai, là cơ chế phần thưởng của dopamine. Mỗi một cái like, một bình luận tung hô cho một hành vi ngông cuồng sẽ kích thích não bộ tiết ra dopamine, một chất dẫn truyền thần kinh tạo cảm giác hưng phấn. Con trẻ sẽ vô thức lặp lại hành vi để tìm kiếm cảm giác đó, giống như một dạng gây nghiện. Và điều nguy hiểm nhất, buồng lặp thông tin. Các thuật toán sẽ liên tục đẩy những nội dung mà con bạn hay xem. Nếu con lỡ xem một clip bạo lực, ngày mai trang chủ của con sẽ ngập tràn những clip tương tự, tạo ra một thế giới ảo nơi bạo lực được tôn vinh, và con bị cô lập khỏi những giá trị tốt đẹp. Tổ chức Y tế Thế giới, WHO, đã cảnh báo, việc tiếp xúc thường xuyên với bạo lực trên truyền thông là một trong những yếu tố nguy cơ hàng đầu dẫn đến hành vi hung hăng ở trẻ vị thành niên. Nó làm xói mòn sự đồng cảm và kỹ năng giải quyết xung đột một cách hòa bình. Nhà trường có vai trò của nhà trường, xã hội có trách nhiệm của xã hội. Nhưng tấm khiên vững chắc nhất, bộ phanh hiệu quả nhất để bảo vệ con, chỉ có thể đến từ gia đình. Chúng ta không thể cấm con dùng mạng xã hội, nhưng chúng ta có thể trang bị cho con một bộ lọc vững chắc từ bên trong. Vậy cha mẹ cần làm gì? 1. Làm bạn, thay vì làm thẩm phán. Hãy tạo ra một không gian an toàn để con có thể chia sẻ mọi thứ, kể cả những điều con cho là ngu ngốc nhất, mà không sợ bị phán xét hay la mắng. Hãy hỏi con, hôm nay trên mạng có gì vui không con, thay vì lại cắm mặt vào điện thoại à. Khi con tin tưởng, con sẽ kể cho bạn nghe cả những điều tồi tệ con thấy, và đó là cơ hội để chúng ta định hướng cho con. 2. Xây dựng hàng rào số thông minh. Không phải là tịch thu điện thoại, mà là cùng con thiết lập quy tắc. Quy định giờ giấc sử dụng, không dùng điện thoại trong bữa ăn, trong phòng ngủ. Quan trọng hơn, hãy dạy con kỹ năng tư duy phản biện. Theo con, video này là thật hay dàn dựng? Nếu con ở trong tình huống đó, con sẽ làm gì khác đi? Biến mạng xã hội thành một công cụ học tập, thay vì một bãi rác thông tin. 3. Dạy con về cảm xúc. Đây là điều quan trọng nhất. Hãy giúp con gọi tên cảm xúc của mình. Mẹ thấy con đang tức giận, có phải con đang buồn không?
Dạy con những cách giải tỏa cảm xúc tiêu cực một cách lành mạnh, chơi thể thao, nghe nhạc, viết nhật ký, hoặc đơn giản là hít thở thật sâu. Một đứa trẻ hiểu và kiểm soát được cảm xúc của mình sẽ không bao giờ cần đến nắm đấm hay dao kiếm. Và đây là phần mà tôi đã hứa. 3 dấu hiệu cảnh báo sớm con, bạn có thể đang gặp vấn đề với hành vi bạo lực mà cha mẹ cần hết sức lưu ý. Thứ nhất, con bắt đầu sử dụng ngôn ngữ bạo lực, thách thức, nói về việc xử lý, dạy cho một bài học một cách thường xuyên, dù chỉ là nói đùa. Thứ hai, con ngày càng thu mình, dễ cáu gắt vô cớ, đặc biệt là khi bị hỏi về chuyện bạn bè hoặc khi bị ngắt quãng việc sử dụng điện thoại. Và thứ ba, con thể hiện sự ngưỡng mộ với các nhân vật giang hồ mạng, các hành vi bạo lực trong game hoặc phim ảnh, coi đó là ngầu, là chất. Nếu nhận thấy dù chỉ một trong 3 dấu hiệu này, xin các bậc cha mẹ đừng bỏ qua. Hãy ngồi xuống bên con, lắng nghe và tìm kiếm sự giúp đỡ từ chuyên gia tâm lý nếu cần thiết. Che chắn con khỏi mọi sóng gió, mà là dạy con cách làm một vị thuyền trưởng tài ba, vững tay lái trước những cơn bão cảm xúc của tuổi dậy thì. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Nếu thấy video này hữu ích, đừng quên đăng ký kênh An Toàn cho mẹ, sức khỏe cho con, chia sẻ video này đến những bậc cha mẹ khác và để lại bình luận về những băn khoăn của bạn. Sự lan tỏa của quý vị chính là góp phần xây dựng một môi trường an toàn hơn cho tất cả con em chúng ta.